Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong tin nghịch, nhiều người nói rằng ngoài Lý Mộ Uyển, Thác Sâm chính là người yêu Vương Lâm nhất. Thật ra, đây cũng chỉ là nói vui mà thôi. Sở dĩ, người ta nói như thế cũng bởi vì Thác Sâm vô cùng dai dẳng. Hắn ta mặc kệ tất cả, vì sức mạnh, hắn ta phải tìm bằng được Vương Lâm để lấy truyền thừa ký ức cổ thần. Cho dù là Vương Lâm đang ở đâu, đang làm gì, hắn cũng muốn gặp anh ấy. Thế nhưng, Vương Lâm bây giờ gặp Thác Sâm lại phải tránh tên kia như tránh tà. Điều này cũng bởi anh ấy đã hất tay trên của Thác Sâm khi lấy được truyền thừa ký ức cổ thần. Và như các bạn cũng đã biết, sau khi Vương Lâm lấy được truyền thừa ký ức cổ thần, anh ấy đã lột xác và trở về dáng vẻ ban đầu với mái tóc bạc phơ cùng gương mặt tựa nam thần. Xong xuôi, có đột phá vừa có được truyền thừa, Vương Lâm cũng ngay lập tức rời khỏi cổ thần chi địa, thoát khỏi nơi quỷ quái kia. Quan trọng nhất vẫn là không để Thác Sâm bắt được, bởi vì nếu Thác Sâm bắt được vào lúc này, nó chẳng khác nào án tử đối với Vương Lâm. Bởi thế, mau chóng ra bên ngoài, Vương Lâm cũng lập tức bắt tay vào quá trình đột phá Nguyên Anh để sớm ngày trả lại mối thù diệt tộc. Liệu rằng quá trình ra lao này sẽ bắt đầu như thế nào? Vậy thì hãy xem hết video để cùng mình tìm hiểu các bạn nhé! Đầu tiên, vừa thoát khỏi cổ thần chi địa, Vương Lâm đã gặp một nam và một nữ, anh ấy không chậm trễ liền lấy mạng nam nhân kia. Còn nữ tử, Vương Lâm khắc lên người cô ta một đạo cấm chế rồi bắt dẫn tới tòa thành gần nhất. Tại nơi ở của cô ta, Vương Lâm rất nhanh đã bế quan tu luyện. Tuy nhiên, nữ nhân kia trong thời gian Vương Lâm bế quan, cô ta đã nhờ một người tên Khâu Tứ Bình để hóa giải cấm chế trên người. Đáng tiếc, Vương Lâm vẫn luôn để ma đầu theo dõi nữ nhân kia. Bởi thế, ngay khi Khâu Tứ Bình hóa giải cấm chế, Vương Lâm đã cho ma đầu lập tức lấy mạng cô ta, tránh bại lộ thân phận của mình. Còn tên tu sĩ tên Khâu Tứ Bình, sau một hồi giao chiến, hắn ta chỉ biết cầu xin Vương Lâm tha mạng mà thôi. Nếu Vương Lâm tha mạng, hắn sẽ nói cho Vương Lâm biết cách đột phá Nguyên Anh vô cùng đơn giản. Nghe thế, Vương Lâm cũng cho hắn một cơ hội, dặn dò hắn ta vài chuyện, Vương Lâm liền đi tìm một vách núi và tiến hành tu luyện. Trong thời gian đó, Vương Lâm cũng nhớ lại lời cổ thần nói và bắt đầu tiến hành khắc 999.000 cấm chế lên mặt gian thạch để chế tạo cấm phiên, và rốt cuộc Vương Lâm cũng thành công. Tuy nhiên, sau khi cấm phiên được hoàn thành, Vương Lâm đã bị thiên kiếp giáng trúng, một sợi tơ đã đi vào cơ thể của anh ấy và hấp thu nội đan trong cơ thể. Càng ngày, nội đan của Vương Lâm càng teo lại, nếu như nội đan biến mất, Vương Lâm cũng phải bỏ mạng. Ngay lập tức, Vương Lâm hiểu mình chỉ có một cách, đó là lấy nội đan của kẻ khác để bù vào. Nghĩ là làm, chỉ trong vài ngày ngắn ngủi, hàng ngàn tên tu sĩ đã bị Vương Lâm lấy mạng và hấp thu nội đan. Cứ thế, một màn mưa máu diễn ra. Rốt cuộc, nhờ hấp thu rất nhiều nội đan, Vương Lâm cũng tạm thời áp chế được sợi tơ tiên kiếp. Đồng thời, chu vi cũng tăng lên đến giả anh, chỉ một chút nữa thôi là có thể đạt tới Nguyên Anh kỳ. Tới đây, Vương Lâm lập tức đi tìm Khâu Tứ Bình. Sau đó, hai người mau chóng đi tới một cái động phủ để lấy Nguyên Anh của người khác tiến hành đột phá. Thế nhưng trên đường đi, hai người đã gặp phải một lão quái tu vi sâu không thấy đáy. Vừa nhìn thấy Vương Lâm, lão ta đã liền nói muốn thu anh ấy làm đệ tử. Và tất nhiên, với trình độ hiện tại, Vương Lâm chỉ có thể nghe lời mà thôi. Thế nhưng, Vương Lâm cũng nói mình có chuyện cần làm. Bởi thế, lão quái kia đã liền hạ cấm chế lên người Vương Lâm rồi mới cho anh ấy rời đi, hạn 1 tháng phải quay về. Nghe vậy, Vương Lâm cũng gật đầu, sau đó rời đi tới một cái động phủ. Tại đây, Vương Lâm thấy cấm chế khắp bên ngoài động phủ thì lập tức ngồi xuống và bắt đầu phá giải. Sau khi cấm chế bị phá, động phủ mở ra, Vương Lâm cùng Khâu Tứ Bình lập tức lao vào, mỗi người lấy một viên Nguyên Anh của hai cái xác bên trong động phủ rồi liền rời đi. Rất nhanh, tìm một cái hang động, Vương Lâm liền tiến hành tu luyện để đột phá. Mới đầu, khi hấp thu viên Nguyên Anh kia, Vương Lâm vận dụng cổ thần quyết và hấp thu nó vô cùng thuận lợi. Thế nhưng không lâu sau, một tình huống xấu đã phát sinh. Vào khoảnh khắc tưởng chừng như Vương Lâm chuẩn bị thành công thì cực cảnh thần thức lại xuất hiện. Sau đó, nó liền tấn công nội đan của Vương Lâm khiến anh ấy không thể kết anh thành công. Bởi thế, Vương Lâm đã thất bại. Tới đây, Vương Lâm rơi vào trầm tư. Ngay lập tức, anh ấy liền trở về cái động phủ khi trước mình lấy được viên Nguyên Anh kia. Tìm đọc một quyển sách, Vương Lâm mới biết người có cực cảnh thần thức không thể đột phá Nguyên Anh, muốn đột phá chỉ có thể phế đi cực cảnh thần thức. Nghĩ tới đây, Vương Lâm trầm mặc một hồi, sau một lát suy nghĩ, anh ấy nhớ đến phương pháp tu luyện của Chiến Thần Điện. Cuối cùng, Vương Lâm quyết định sẽ ngưng tụ phân thân và để phân thân tu luyện đến Nguyên Anh kỳ, sau đó sẽ hợp nhất bản thể cùng phân thân là một. Đến lúc đó, anh ấy chắc chắn sẽ đột phá Nguyên Anh kỳ. Và liệu rằng Vương Lâm có thành công không? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé! Xin chào và hẹn gặp lại!